Hôm nay nữa Trong khoang hành khách có 8 cửa thoát hiểm, 2 cửa ở phía trước, 4 cửa ở giữa và 2 cửa ở phía sau. In the cabin there are 8 panels, 2 at the front, 4 at the middle, and 2 at the rear. Mong quý khách bớt chút thời gian để xác định cửa thoát hiểm gần nhất. Xin lưu ý, cửa thoát hiểm gần nhất có thể ở phía sau vị trí ngồi của quý khách. Please take a few moments to locate your nearest exit. In some cases, your nearest exit may be behind you. Trường hợp hạ cánh khẩn cấp xuống nước, áo phao được để trong thùng phía dưới ghế hoặc ngăn chứa cạnh ghế. There is a life jacket stored in a pouch underneath or between seats. Sử dụng bằng cách lấy áo ra khỏi túi, mặc tròn qua đầu, thắt chặt dây áo quanh eo. In case of water evacuation, remove the life jacket from the pouch, put it over your head, and secure the tape firmly around your waist. Không được làm phồng áo khi ở trong máy bay. Tại cửa thoát hiểm, quý khách làm phồng áo bằng cách giật mạnh thẻ đỏ hoặc thổi vào miệng vang. Do not inflate it while you are inside the aircraft. The life jacket must only be inflated by chuẩn bị lên đấy. red tag while you are at the exit. It can also be manually inflated by blowing air into the two mouthpieces. Trên áo phao có đèn và còi để gây sự chú ý trong việc cứu nạn. A light and a whistle are attached to the jacket for attraction. Trên máy bay có sẵn áo phao dành riêng cho trẻ em. Quý khách không được lấy áo phao ra khỏi vị trí khi không có yêu cầu của tiếp viên. Special life jacket for small children is available on board the aircraft. Do not remove the life jacket from its location without cabin crew required. Bên ghế của mình vui lòng dựng thẳng mở tấm chiên cửa sổ bên cạnh của mình. Xin vui lòng dành thời gian đọc kỹ bản hướng dẫn an toàn được cài đặt trong thùng ghế. Please take a look at the safety instruction card located in your seat pocket for more details. Đúng rồi, để cảnh sát có mặt. Chân thành cảm ơn sự chú ý và chúc quý khách một chuyến bay tốt đẹp. Thank you very much for your attention and we wish you a pleasant flight. Bắt đầu lên này. Rất là chính trị, tôi nó quá to rồi. Để như vậy mà không vô hết là chúng nó quá to. Bạn hôm nay hôm nay cho Đối với khách một lần nữa thì chào của chuyến bay, chúng tôi đề nghị quý khách để chế độ điện thoại chế độ máy bay bằng tắt mọi người. Đấy, chuẩn bị cất cánh. Khởi động máy. Bắt đầu lên đấy. Recover seated for takeoff. Thank you.